Bạn nghĩ Mỹ đang dẫn đầu cuộc đua AI? Sự thật sẽ khiến bạn ngã ngửa. Trung Quốc đang thắng thế tuyệt đối nhờ cuộc tổng tấn công mạnh mẽ vào hạ tầng. Họ không chỉ viết phần mềm, mà đang đổ hàng tỷ đô để xây dựng siêu trung tâm dữ liệu. Hệ thống mạng siêu tốc được đồng bộ, tạo ra bệ phóng phần cứng vô cùng khủng khiếp. Dù bị vấp phải các lệnh cấm vận chip nghiêm ngặt, Bắc Kinh vẫn âm thầm tự chủ công nghệ. Đây là nước đi cực kỳ táo bạo, giúp họ tự quyết định vận mệnh công nghệ của mình. Thế trận này không chỉ đơn thuần là công nghệ, nó đang tái định hình lại địa chính trị toàn cầu. Rõ ràng, ai làm chủ hạ tầng vật lý, người đó sẽ nắm quyền quyết định luật chơi tương lai. Liệu Mỹ có kịp lật ngược được thế cờ hiểm hóc này? Nhấn follow kênh ngay để cùng thảo luận và không bỏ lỡ những bí mật công nghệ tiếp theo nhé.